Chập tối ngày 24 tháng 2 năm 1986, tại thành phố Tucson, bang Arizona, Mỹ, một người tên là Nels Rasmussen, nha sĩ 51 tuổi, vừa kết thúc một ngày làm việc, đang thu dọn dụng cụ chuẩn bị cho ngày hôm sau. Đột nhiên chuông điện thoại phòng khám reo lên. Nghĩ rằng bệnh nhân gọi điện đặt lịch hẹn, Nels nhấc máy theo phản xạ. Cuộc gọi này đến từ nơi cách đó hàng trăm cây số, do phía cảnh sát thành phố Los Angeles, bang California gọi tới. Họ thông báo rằng con gái của Nels, Sherry Rasmussen, 29 tuổi, vừa bị sát hại. Nels bị hung tin từ trên trời rơi xuống này, làm cho bàng hoàng chết lặng tại chỗ. Sau khi xác nhận lại nhiều lần, đây không phải là một trò đùa, ông đau đớn cúp máy, sụp xuống đất khóc lóc thảm thiết. Nếu phải dùng một từ để khái quát về Sherry, thì xuất chúng chắc chắn là từ phù hợp nhất. Cô là con thứ hai trong 3 chị em của gia đình. Dù cách đối nhân xử thế dịu dàng và kín tiếng, nhưng lại có tính cách kiên cường bất khuất, chỉ số thông minh và năng lượng học tập vượt xa người bình thường. Năm 16 tuổi, cô đã vào đại học với thành tích xuất sắc. Dù người cha hy vọng cô theo học ngành y dược, nhưng Sherry, người thích tiếp xúc gần và giúp đỡ bệnh nhân hơn, đã kiên định lựa chọn ngành điều dưỡng y tế. Năm 20 tuổi, khi tốt nghiệp đại học, cô đã lấy được chứng chỉ điều dưỡng viên đăng ký. Sau khi vào bệnh viện lớn, cô nhanh chóng nổi bật, nhờ óc phán đoán nhạy bén, cùng khả năng thực thi cực kỳ mạnh mẽ, trở thành trưởng bộ phận điều dưỡng chăm sóc tích cực. Năm 23 tuổi, cô vừa đi làm, vừa lấy được bằng thạc sĩ ngành điều dưỡng. Sau đó liên tục được mời, thuyết trình tại các hội thảo khoa học, đào tạo cho nhiều đồng nghiệp có thâm niên vượt xa cô. Cứ như vậy phấn đấu cho sự nghiệp đến năm 28 tuổi. Tình yêu cuối cùng đã đến. Trong một buổi họp mặt cựu sinh viên đại học, Sherry và John Ruetten đã quen biết rồi yêu nhau. Cuối cùng kết hôn thành lập gia đình vào cuối năm 1985. Một người là chuyên gia uy tín trong ngành điều dưỡng, một người là kỹ sư cao cấp của công ty lưu trữ dữ liệu. Không ai nghi ngờ việc gia đình này, thành tựu sau này sẽ là không giới hạn. Tại hôn lễ, người thân và bạn bè cũng lần lượt gửi những lời chúc phúc chân thành nhất. Ngờ đâu chỉ 3 tháng sau khi kết hôn, tin tức về cái chết của Sherry lập tức truyền đến. Hơn nữa, còn là một vụ án mạng. Điều này sao có thể không khiến người làm cha như Nels đau đớn tột cùng? Rốt cuộc là ai đã ra tay tàn độc như vậy? Người làm chồng như John, tại sao lại không thể bảo vệ cô ấy? Mang theo những nghi vấn này, Nels đã mua vé máy bay trong đêm để đến Los Angeles. Trưa ngày hôm sau, ông rốt cuộc cũng có mặt tại đồn cảnh sát để gặp con rể của mình, John Ruetten. Khi Nels tiến lên phía trước, muốn tìm hiểu rốt cuộc đã có chuyện gì xảy ra từ miệng đối phương, thái độ của John lại vô cùng kỳ lạ. Hắn tỏ ra bí ẩn và nói rằng để không can thiệp vào quá trình điều tra, cảnh sát cấm hắn nói chuyện với gia đình vợ. Sau đó liền vội vã rời khỏi đồn cảnh sát. Thái độ của hắn khiến Nels cảm thấy lạnh tóc gáy. Có vẻ như so với cái chết của vợ mình, hắn coi trọng việc bảo vệ bản thân hơn. Trong sự bất lực, Nels chỉ có thể chờ đợi. Vài giờ sau, ông mới nghe được từ miệng một cảnh sát phụ trách vụ án để tìm hiểu chi tiết về vụ án mạng này. Sáng sớm ngày 24 tháng 2 năm 1986, John rời nhà đi làm như thường lệ, để lại người vợ vừa làm ca đêm hôm trước đang ngủ một mình trong nhà. 6 giờ chiều ngày hôm đó, khi hắn tan làm về nhà, phát hiện cửa chính đang khép hờ. Đẩy cửa bước vào, thì thấy đồ đạc trong nhà nằm vương vãi hỗn loạn khắp nơi. Sau đó, trên sàn phòng khách, hắn phát hiện nạn nhân nằm gục trên một vũng máu. Sherry lúc này đã tắt thở. Sau đó, đối mặt với sự thẩm vấn của cảnh sát, John cho biết vì an ninh trong khu dân cư của họ luôn rất tốt nên khi rời khỏi căn nhà phố biệt lập của mình, hắn thường quên kích hoạt hệ thống báo động trong nhà, bao gồm cả ngày hôm đó cũng vậy. Hắn đã quên bật báo động, thậm chí đến việc lúc rời đi có khóa trái cửa hay không, hắn cũng không nhớ rõ. Cho nên có khả năng chính vì điều này đã tạo cơ hội cho hung thủ ra tay. Trong những vụ án như thế này, người chồng thường là đối tượng đầu tiên bị cảnh sát nghi ngờ. Vì vậy, cảnh sát cũng đã tiến hành điều tra nhanh đối với John, sau đó đã loại trừ diện tình nghi đối với hắn. Bởi vì pháp y xác định khoảng thời gian Sherry bị sát hại là vào buổi trưa, lúc đó John vẫn đang làm việc, không thể quay về để gây án. Hơn nữa, sau khi kiểm tra kỹ lưỡng thi thể của Sherry, pháp y phát hiện trên mặt, trên người và cả hai cánh tay của cô chằng chịt các vết thương phòng vệ, còn có cả một số vết hằn do dây thừng để lại.
Trước khi sát hại nạn nhân, kẻ thủ ác đã từng cố gắng trói hai tay cô lại, nhưng Sherry đã quyết liệt chống trả và giằng co với hắn. Điều bất hạnh là đối phương có vũ khí trong tay. Cuối cùng, sau khi trúng 3 phát đạn vào bụng, Sherry đã vĩnh viễn nhắm mắt. Vậy đây rốt cuộc là một vụ giết người báo thù có mưu tính từ trước, hay là một tai nạn đáng tiếc xảy ra khi tên trộm đột nhập vào nhà và chạm trán chủ nhà? Cảnh sát nghiêng về giả thuyết thứ hai, bởi vì họ phát hiện trên sàn nhà gần cửa ra vào có xếp một vài món đồ điện gia dụng, có vẻ như là đồ tên trộm chuẩn bị mang đi. Từ đó, họ đưa ra một suy luận như thế này. Đó là vào trưa ngày hôm đó, một hoặc vài tên trộm phát hiện căn nhà này không khóa cửa, nên đã lẻn vào trộm đồ. Ngay khi chúng gom những món đồ điện có giá trị để ở cửa chuẩn bị mang đi, tiếng động đã làm Sherry thức giấc. Cô đi ra kiểm tra và rồi bị sát hại. Sau khi giết Sherry, tên trộm đã lấy đi chìa khóa xe của cô, rồi lái xe của nạn nhân trốn khỏi hiện trường. Điều này cũng giải thích lý do tại sao tại hiện trường, cảnh sát không tìm thấy chìa khóa của Sherry và cả chiếc xe của cô nữa. Nhìn viên cảnh sát trước mặt đang thao thao bất tuyệt trình bày về những phát hiện và suy luận của họ, cha của Sherry, ông Nels, cảm thấy đầu óc rối bời. Dù đối phương khẳng định chắc như đinh đóng cột và dường như đang dùng một số thuật ngữ đặc biệt để cố khiến ông tin vào điều đó, nhưng trực giác của Nels mách bảo ông rằng tất cả những điều này đều không phải sự thật. Cái chết của con gái ông chắc chắn có ẩn tình khác, bởi vì đây không phải lần đầu tiên có người đột nhập vào nhà của Sherry và John. Sau khi viên cảnh sát kết thúc bài phát biểu dài dòng của mình, Nels ngay lập tức đưa ra một số thông tin mà ông biết được. Đó là trong hơn 1 năm qua, Sherry đã nhiều lần phàn nàn với ông và các thành viên khác trong gia đình về việc một kẻ đáng sợ đang bám giết lấy cô và John không buông. Kẻ này chính là bạn gái cũ của John. Theo lời Sherry kể, cô bạn gái cũ này có một đôi mắt điên cuồng, dường như có thể nhìn thấu mọi tâm can. Kể từ khi Sherry và John đính hôn, ta bắt đầu theo dõi và quấy rối Sherry trong một thời gian dài. Có một lần thậm chí còn đến thẳng bệnh viện nơi Sherry làm việc, đột nhập vào văn phòng của cô ấy, đe dọa rằng nếu không có được John thì những kẻ khác cũng đừng hòng có được. Về sự việc lần đó, mấy người đồng nghiệp ở bệnh viện đều đã chứng kiến. Và ngay cả sau khi họ kết hôn, người đàn bà điên loạn này vẫn thường xuyên xuất hiện xuất quỷ nhập thần quanh khu vực của Sherry. Dù đã cố tình dùng mũ trùm đầu và khẩu trang để che giấu tung tích, nhưng ánh mắt điên cuồng đó quá dễ để nhận dạng. Rồi đến một ngày, có lẽ vì không thể kiềm chế được nữa, người đàn bà đó cởi bỏ lớp ngụy trang, lao thẳng vào căn hộ của Sherry quấy phá một trận om sòm, cho đến khi John về nhà mới, khuyên can được rời đi. Khi nghe Sherry phải chịu đựng nhiều uất ức như vậy, người nhà của cô đều rất phẫn nộ. Mọi người thay nhau khuyên cô báo cảnh sát để bắt giữ kẻ điên đó lại. Nhưng lần nào Sherry cũng chỉ bất lực thở dài và nói báo cảnh sát cũng chẳng giải quyết được gì. Hơn nữa, từ đầu đến cuối cô ấy đều không nhắc đến tên đầy đủ của người đàn bà đó, nên người nhà chỉ có thể gọi là bạn gái cũ của John. Mà giờ đây, Sherry bị sát hại dã man tại nhà riêng. Phía cảnh sát lại không điều tra theo hướng này. Chỉ vỏn vẹn đúng 1 ngày sau đó, họ đã đưa ra kết luận đây là một vụ giết người cướp tài sản. Liệu phán quyết này có quá độc đoán hay không? Ít nhất cũng phải xác nhận lại chuyện này với John rồi mới tính tiếp chứ. Nào ngờ đâu, sau khi Nels bày tỏ sự nghi ngờ của mình, đồng thời cung cấp những manh mối mà ông biết được, viên cảnh sát trước mặt dường như chẳng hề bận tâm. Hắn đáp lại một cách đầy cợt nhả. Ông anh chắc chắn là ngày thường xem quá nhiều phim truyền hình cầu huyết rồi. Đời thực làm gì, có nhiều vụ án vì tình hay theo dõi đến thế. Rất nhiều vụ án mạng vốn dĩ đơn giản và trực diện như vậy đấy. Hơn nữa, chúng tôi đã hỏi John rồi, anh ta hoàn toàn không đề cập đến việc mình có bạn gái cũ. Nếu phía ông vẫn khăng khăng như vậy, thì ít nhất phải cho chúng tôi một cái tên chính xác mới có thể bắt đầu điều tra chứ. Sau đó, vài viên cảnh sát đến làm việc với Nell cũng đều đồng thanh lặp lại luận điệu này. Dường như nội bộ của họ đã đạt được sự đồng thuận từ trước, khẳng định đây là một vụ giết người cướp tài sản đơn thuần. Điều này khiến lòng Nels lạnh toát. Sau khi rời khỏi đồn cảnh sát, không cam tâm, ông lại gọi điện lần nữa, muốn nói chuyện với con rể John để hỏi rõ xem rốt cuộc có người bạn gái cũ này hay không. Nếu có thì tên cô ta chính xác là gì. Nhưng người bắt máy lại là bố của John. Đối phương cho biết con trai hiện đang quá đau buồn, không muốn nói chuyện, rồi cúp máy. Kể từ đó, hai gia đình cũng cắt đứt liên lạc. Và dường như để chứng minh suy đoán của cảnh sát là đúng,
1 tháng sau, trên một con phố cách đó, chưa đầy 2 km, lại xảy ra một vụ trộm đột nhập khác. Hôm đó, một phụ nữ sau khi đi làm về, vừa vặn bắt quả tang 2 tên trộm đang lục lọi trong nhà mình. 2 gã đàn ông rút súng ngắn ra, đe dọa cô không được lên tiếng, rồi vội vã tháo chạy khỏi căn phòng. Sau khi người phụ nữ báo cảnh sát, đã mô tả lại đặc điểm nhân dạng của 2 kẻ này. Cảnh sát dựa trên thông tin cô cung cấp, đã vẽ chân dung phác họa của 2 tên này, sau đó dán khắp thành phố. Họ tin rằng 2 kẻ này rất có thể cũng liên quan đến vụ án Sherry bị sát hại. Dù cảnh sát có vẻ đã bỏ ra nhiều công sức và làm đủ mọi cách, nhưng cuối cùng vẫn không bắt được 2 tên trộm đó. Vài tháng sau, chiếc xe bị đánh cắp của Sherry xuất hiện tại một khu phố gần đó. Nhưng những dấu vân tay trong xe, tóc, dấu giày và các bằng chứng tiềm năng khác đều đã bị xóa sạch bằng thủ pháp rất chuyên nghiệp. Cảnh sát vẫn hoàn toàn không có manh mối. Cuộc điều tra vụ án của Sherry đến đây rơi vào bế tắc, dù gia đình Rasmussen liên tục qua điện thoại và cả thư từ trao đổi để nhắc nhở họ, nếu đã không còn việc gì khác để làm, chỉ bằng hãy đi tra xét cô bạn gái cũ của John xem sao. Nhưng tiếng nói của họ hoàn toàn bị phớt lờ. Không lâu sau, vụ án này cũng bị cảnh sát xếp xó và trở thành một vụ án treo. Nhưng với tư cách là người cha, Niels chưa bao giờ quên việc phải đòi lại công lý cho con gái. Trong nhiều năm sau đó, ông vẫn âm thầm dùng hết sức mình để thu thập các bằng chứng có thể và liên tục theo dõi sự phát triển của khoa học pháp y, thứ có thể mang lại bước ngoặt cho vụ án này. Năm 1991, khi ông ta nghe nói có một công nghệ gọi là xét nghiệm DNA xuất hiện, có thể phát hiện ra những bằng chứng mà trước đây chưa từng có ai nhìn thấy. Và ngay lúc này, viên cảnh sát phụ trách vụ án của Sherry trước đó vừa vặn nghỉ hưu. Vụ án này được bàn giao lại cho người phụ trách tiếp theo. Thế là ông ta lập tức liên lạc với đối phương, yêu cầu tiến hành đối với những chứng cứ mà cảnh sát đang nắm giữ trong tay. Tiến hành xét nghiệm DNA, ông ta tự nguyện tự bỏ tiền túi của mình ra để tiến hành loại giám định mà vào thời điểm đó vẫn còn vô cùng đắt đỏ này. Nhưng đề nghị của ông ta đã bị cảnh sát từ chối một cách vô cùng dứt khoát. Nhưng Niels không hề từ bỏ ý định. Trong suốt 10 năm sau đó, mỗi khi nghe nói người phụ trách vụ án thay đổi, ông ta sẽ lập tức đi máy bay đến đó ngay. Hết lần này đến lần khác bày tỏ sự nghi ngờ của mình đối với bạn gái cũ của John, đồng thời yêu cầu tiến hành giám định DNA. Nhưng lần nào cảnh sát cũng dùng thái độ lấy lệ tương tự, giả vờ lắng nghe, sau đó nói với ông ta rằng vụ án đã có kết luận cuối cùng, chính là giết người cướp tài sản. Gia đình bọn họ chỉ có chấp nhận sự thật này thì mới có thể sống một cuộc sống bình yên trở lại. Đừng cố chấp làm loạn lên nữa. Và trong khoảng thời gian này, lại xảy ra một chuyện khiến người ta tuyệt vọng. Đó chính là những gì được bảo quản trong phòng chứng cứ. Rất nhiều bằng chứng có liên quan đến vụ án này đã biến mất một cách bí ẩn. Không chỉ có bằng chứng, mà còn có người lấy lý do những tài liệu án treo tích tụ quanh năm này thực sự quá chiếm không gian lưu trữ để tiến hành cắt giảm và tiêu hủy đối với hồ sơ vụ án, dẫn đến gần một nửa tài liệu của vụ án này bị tiêu hủy. Gia đình Rasmussen sau khi biết được những tình huống này, sự bi phẫn và tuyệt vọng trong lòng có thể tự hiểu được. Nhưng người sẵn sàng xem lời nói của bọn họ ra gì, sẵn sàng đối xử nghiêm túc với manh mối mà bọn họ đưa ra này, lại từ đầu đến cuối không hề xuất hiện. Nhưng cha của Sherry từ đầu đến cuối không hề nản lòng. Ông ta không chỉ mỗi năm đều viết thư cho cảnh sát Los Angeles, mà còn dặn dò 2 cô con gái khác của mình. Cho dù ông ta không đợi được đến ngày công lý được thực thi, bọn họ cũng nhất định phải kiên trì tiếp tục chuyện này. Sau đó, thời gian trôi nhanh, thấm thoát 15 năm đã trôi qua. Công nghệ giám định DNA đã phát triển đến giai đoạn vô cùng trưởng thành. Nhu cầu cảnh sát dựa vào nó để phá án cũng tăng lên từng ngày. Thế là vào tháng 11 năm 2001, Cục Cảnh sát Los Angeles cũng đã thành lập bộ phận giám định DNA của riêng mình, và bước ngoặt cũng đã xuất hiện vào chính lúc này. Lúc này thám tử phụ trách điều tra án treo và án tồn đọng trong Cục Cảnh sát nhìn vào đống tài liệu chất cao như núi, đau đầu vì việc này. Thế là gã đem toàn bộ số tài liệu này giao hết cho một nhân viên trong phòng thí nghiệm, một nữ chuyên gia pháp y tên là Jennifer Francis, bảo cô chọn những vụ án có vẻ dễ giải quyết trong đó để tiến hành sàng lọc trước một lượt. Và trong đống tài liệu đó có hồ sơ vụ án mạng của Sherry từ 15 năm trước. Khi Jennifer lật mở tập hồ sơ của vụ án này, cô ngay lập tức bị thu hút bởi một ghi chép bất thường bên trong, bởi vì trên đó có ghi chuyên gia pháp y năm đó đã phát hiện trên cẳng tay của Sherry một vết răng do bị cắn để lại. Vết thương này thường xuất hiện khi nạn nhân giằng co và bị đối phương cắn, đặc biệt phổ biến trong các cuộc xung đột giữa phụ nữ với nhau. Nhưng điều kỳ lạ là sau khi lấy mẫu kiểm tra vết thương đó,
Ghi chép của nhân viên kiểm nghiệm cho thấy chỉ thu thập được dấu vết của một nhóm máu. Điều này thật kỳ lạ, bởi vì trong các vết cắn, thông thường đều sẽ thu thập được 2 mẫu máu. Một mẫu của nạn nhân, một mẫu của hung thủ. Làm sao có thể chỉ tìm thấy của một người? Người đưa ra ghi chép này năm đó, ý tứ qua từng câu chữ, có vẻ như đều đang ngầm ám chỉ rằng vết thương này có thể do tự Sherry cắn chính mình để lại. Nhưng điều này có thực sự khả thi không? Chuyên gia pháp y Jennifer cảm thấy điều này thật khó tin. Vì vậy, cô quyết định tiến hành kiểm tra lại mẫu vật đã thu thập năm đó. Nhưng cô nhanh chóng gặp phải khó khăn. Đó là mặc dù trong danh mục chứng cứ có liệt kê mẫu gạc lau vết thương này, nhưng cô đã lục tung cả phòng chứng cứ lên cũng không tìm thấy. Điều này thực sự quá kỳ lạ. Là do nhân viên phá án năm đó quá cầu thả, hay là có ai đó đang cố tình che đậy điều gì? Nhưng ưu điểm lớn nhất của Jennifer là không dễ dàng bỏ cuộc. Thế là cô nhấc máy lên, gọi điện cho tất cả các nhân viên khám nghiệm tử thi trong thành phố Los Angeles. May mắn thay, một trong số các nhân viên khám nghiệm tử thi cũng rất có trách nhiệm. Sau khi nhận được điện thoại, đã lục tìm ngay trong nhà xác do mình quản lý suốt 6 tiếng đồng hồ trong phòng lạnh. Cuối cùng cũng phát hiện ra một chiếc phong bì bị rách, dường như đã bị ai đó cố tình để lại phía sau một đống mẫu vật từ 10 mấy năm trước. Mặc dù chiếc phong bì đã bị xé rách, nhãn dán bên trên cũng đã bị mờ. May mắn là ống nghiệm bên trong vẫn được niêm phong nguyên vẹn. Trên nhãn dán dính trên ống nghiệm có viết tên của Sherry và ngày xảy ra vụ án. Sau khi lấy được mẫu thử này, Jennifer đã tiến hành xét nghiệm ngay trong đêm. Quả nhiên, đã phát hiện ra DNA của 2 người bên trong. Một trong số đó dĩ nhiên là của nạn nhân Sherry, và người còn lại thuộc về một người phụ nữ chưa rõ danh tính. Kết quả này khiến Jennifer vô cùng chấn động, bởi vì trong hồ sơ vụ án luôn viết rằng phía cảnh sát đều khẳng định hung thủ là 2 gã đàn ông vẫn chưa bị bắt giữ kia, mà mẫu DNA này không nghi ngờ gì đã chứng minh hướng điều tra của cảnh sát ngay từ đầu đã sai lầm. Đề xuất do gia đình của Sherry đưa ra về việc điều tra bạn gái cũ của John rất có thể là chính xác. Vì vậy, Jennifer lập tức đem phát hiện này báo cho cảnh sát viên phụ trách, đồng thời đưa ra kiến nghị của mình. Nào ngờ, thứ phản hồi lại cô không phải là sự cảm ơn và hành động triển khai ngay lập tức, mà là một sự phủ nhận thẳng thừng. Cô bị thông báo rằng vụ án này vốn đã có kết luận từ sớm, đừng tìm thêm rắc rối cho mọi người nữa. Thái độ qua loa như vậy đã chọc giận Jennifer. Cô cảm thấy chuyên môn của mình bị sỉ nhục, thế là bắt đầu tranh luận dựa trên lý lẽ. Dù cuối cùng không thể thay đổi được suy nghĩ của thám tử phụ trách kia, Jennifer vẫn khai thác được một thông tin quan trọng từ miệng đối phương. Đó là cảnh sát thực ra luôn biết đến sự tồn tại của cô bạn gái cũ kia của John. Thậm chí nắm rõ như lòng bàn tay họ tên, cũng như thân phận của người đàn bà này. Bởi vì người này tên là Stephanie Lazarus. Thời điểm xảy ra vụ án, cô ta chính là một cảnh sát thuộc Cục Cảnh sát Los Angeles, mà ở thời điểm 15 năm sau của hiện tại, cô ta đã từ một cảnh sát bình thường trở thành một thám tử thuộc bộ phận tội phạm kinh tế. Cảnh sát viên phụ trách vụ án này có lẽ hy vọng dùng thông tin này để khiến Jennifer biết khó mà lui, bởi vì việc cáo buộc một cảnh sát cấp cao phạm tội giết người thậm chí là quá điên rồ. Nhưng trên người Jennifer lại có một sự kiên cường bướng bỉnh, sự theo đuổi đối với chính nghĩa và sự thật, khiến cô kiên trì không ngừng nỗ lực thúc đẩy việc điều tra đối với vụ án này. Cô đã nộp phát hiện của mình cho bộ phận án treo, sau đó lại gửi cho bộ phận giám định khoa học. Tiếp theo là tổ cướp của giết người, thậm chí là bộ phận điều tra nội bộ. Nhưng thứ nhận lại không phải là sự coi trọng của cấp lãnh đạo, mà là sự chèn ép và cô lập có hệ thống đối với cô. Tin đồn về việc tinh thần cô ta có vấn đề và là một kẻ hoang tưởng bắt đầu lan truyền trong đồn cảnh sát. Sau đó cô ta bị ép buộc phải đi tư vấn tâm lý. Một số đồng nghiệp bắt đầu gọi lén cô ta là kẻ điên. Các đồng nghiệp trong phòng thí nghiệm cũng thường dùng giọng điệu mỉa mai để nói với cô ta, tốt nhất là nên tìm vài sở thích ngoài công việc để giết thời gian. Đừng quá lún sâu vào mấy thuyết âm mưu kiểu như cảnh sát bao che cho cảnh sát nữa. Tuy nhiên, những điều này đều không thể đánh gục được ý chí của cô ta. Những đòn trả đũa nhắm vào cô ta ngược lại đã chứng minh một điều, đó là những nghi ngờ của cô ta hoàn toàn chính xác. Thế là cô ta kiên quyết đưa những phát hiện của mình bổ sung vào hồ sơ của vụ án mạng. Sau đó, lại vài năm nữa trôi qua. Vào tháng 11 năm 2009, Jennifer đột nhiên nhận được một cuộc điện thoại yêu cầu cô giúp đỡ điều tra vụ án mạng của Sherry. Người gọi đến là một thám tử mới nhậm chức trong đội trọng án và cướp của, cũng là người phụ trách thứ tư
Tiếp nhận vụ án của Sherry, Jim Newton khi Jim lật xem hồ sơ vụ án, liền cảm thấy tốc độ đưa ra kết luận của phía cảnh sát năm đó có chút quá nhanh. Họ đã vội vã kết luận khi vụ án vẫn còn rất nhiều điểm nghi vấn, khiến người ta có cảm giác như họ đang cố tình che đậy điều gì đó. Từ biên bản điều tra hiện trường, có thể thấy, mặc dù hiện trường để lại dấu vết hỗn loạn của một cuộc xô xát, đồ đạc cũng bị lục lọi, và một số thiết bị gia dụng bị xếp đống ở cửa ra vào, nhưng ngoại trừ chiếc xe của Sherry bị lái đi, thì tiền mặt trong nhà và đồ trang sức, những vật có giá trị cao, dễ mang đi như vậy, lại không hề bị mất một món nào. Liệu có thực sự dựa vào đây để khẳng định kết luận cướp của giết người được không? Còn đối với người chồng của Sherry là John, một nhân chứng quan trọng như vậy, cảnh sát cũng chỉ tiến hành một cuộc hỏi cung ngắn ngủi và chiếu lệ, mà hình thức hỏi chuyện của thám tử cũng vô cùng kỳ lạ. She's not having any problems with an ex-boyfriend or you with an ex-girlfriend. No. She's a pretty good judge of character. Sir, you have absolutely nothing to do with this. I believe your house was burglarized today. Once this person saw that first that was inside, I believe they were trying to steal your stereo. This computer. But I went to her. Oh, I don't think. I don't know. John, things happen, okay? I think Sherry came down the stairs. She surprised me. And she's hurt. She was shot. Oh, no. John, I know it's true. Hold it, deeply for this person, huh? Have a little faith in me. Very successful. I want you. Very, very successful. Qua đoạn ghi âm đối thoại còn lưu lại, có thể thấy, phía cảnh sát năm đó nói là đang hỏi chuyện John, nhưng thực chất là đang bịt miệng một phía, không cho John lên tiếng, tự ý loại trừ những khả năng như bạn trai cũ hay bạn gái cũ. Lại còn đưa ra kết luận đột nhập gia cư cướp của giết người chỉ vài giờ sau khi vụ án xảy ra, thực sự hoàn toàn không phù hợp với quy trình phá án tiêu chuẩn, mà trong suốt 23 năm sau đó, lại có thêm 2 sĩ quan cảnh sát nữa tiếp nhận hồ sơ vụ án này, nhưng không một ai trong số họ tiến hành hỏi chuyện John thêm một lần nào nữa. Dường như họ sợ rằng sẽ nghe thấy lời nào đó không hay từ miệng anh ta. Với những nghi vấn này, Jim đã chủ động liên lạc với John, hy vọng có thể nói chuyện với anh ta một lần nữa. Lúc này, John từ lâu đã lập gia đình mới và cũng đã có những đứa con của riêng mình. Đối với yêu cầu này, hắn đã đồng ý một cách rất sảng khoái. Sau khi gặp mặt, hắn cũng không hề giấu giếm, kể lại món nợ tình cảm mà chính mình đã gây ra năm xưa. Hóa ra, hắn và Stephanie thực sự là người yêu của nhau từ thời trung học. Nhưng sau đó hắn phát hiện ra sự mê muội của Stephanie dành cho hắn đã phát triển đến mức bệnh hoạn. Ví dụ như cô ta sẽ trộm quần lót của hắn, lén lút lẻn vào ký túc xá đại học của hắn, chụp ảnh khi hắn đang ngủ say. Những hành động điên rồ này khiến hắn cảm thấy sợ hãi, thế là đã chia tay với Stephanie. Nhưng khi hắn và Sherry đính hôn, Stephanie lại xuất hiện một lần nữa, bắt đầu tiến hành quấy rối hắn và cả Sherry, mà John cũng là một kẻ không quản nổi nửa thân dưới của mình. Sau khi đính hôn với Sherry, hắn vậy mà còn lén lút hẹn hò vụng trộm với Stephanie vài lần. Điều này không nghi ngờ gì đã làm trầm trọng thêm lòng thù hận của Stephanie đối với Sherry. Đây có lẽ chính là động cơ khiến Stephanie lựa chọn sát hại Sherry sau đó. Sau khi nắm được những tình huống này, trong lòng Jim đã có câu trả lời, nhưng lúc này vẫn chưa phải là lúc đánh rắn động cỏ. Thế là ông và 3 người khác, bao gồm cả bác sĩ pháp y Jennifer, đã thành lập một tổ chuyên án bí mật, lặng lẽ triển khai cuộc điều tra đối với Stephanie. Từ hồ sơ y tế, họ phát hiện ra rằng sau khi Sherry bị hại, Stephanie từng đến bệnh viện để xử lý các vết chảy xước và bầm tím trên cánh tay cũng như trên mặt. Những vết thương này rất có thể là do Sherry phản kháng trước khi bị hại gây ra. Hơn nữa, một tuần sau khi vụ án xảy ra, Stephanie còn nộp một bản báo cáo trình báo rằng khẩu súng của mình đã bị mất, mà 3 viên đạn được tìm thấy từ vùng bụng của nạn nhân Sherry cũng là loại mà cảnh sát thường dùng. Tất cả những bằng chứng này đều làm tăng mạnh nghi vấn đối với Stephanie, nhưng vẫn thiếu một bằng chứng then chốt mang tính quyết định để chốt hạ vụ án. Thế là các thành viên của tổ điều tra đã triển khai theo dõi Stephanie, nhặt được một chiếc cốc mà cô ta vứt bỏ sau khi uống hết nước ngọt. Trích xuất được mẫu DNA của cô ta. Sau khi đối chiếu, quả nhiên không ngoài dự đoán, trùng khớp với manh mối DNA tìm thấy trong vết cắn trên người Sherry. Đến đây đã không còn nghi ngờ gì nữa. Stephanie chính là hung thủ đã giết hại Sherry.
Bước tiếp theo chính là tiến hành bắt giữ cô ta. Tuy nhiên, vì Stephanie là một thám tử, ngày thương súng cũng không rời thân. Việc cưỡng chế bắt giữ có thể sẽ gặp nguy hiểm. Vì vậy, nhóm của Jim đã nghĩ ra một cách, đó là lấy lý do đã bắt được một nghi phạm, cần dựa vào kinh nghiệm của Stephanie để tiến hành thẩm vấn, để lừa cô ta vào phòng thẩm vấn. Vì theo quy định, trước khi cảnh sát thẩm vấn bước vào, đều phải nộp súng và để lại bên ngoài. Bằng cách này, họ đã tước vũ khí của cô ta, và sau khi bước vào, Stephanie mới nhận ra mình đã bị bắt. Tội ác cô ta gây ra 23 năm trước, cuối cùng đã đến lúc phải trả giá. Tháng 2 năm 2012, phiên tòa xét xử Stephanie diễn ra trong 3 tuần. Tại tòa, gia đình Rasmussen không chỉ lên án nghiêm khắc hung thủ Stephanie, mà còn kể lại trong hơn 20 năm, sau khi vụ án xảy ra, cảnh sát đã phớt lờ và đối phó với họ như thế nào. Trong chuyện này rõ ràng có hành vi bao che, thậm chí là lạm dụng chức vụ quyền hạn. Và với tư cách là nhân vật then chốt xoay chuyển vụ án này, cả bác sĩ pháp y Jennifer cũng có mặt tại tòa, giải thích chi tiết về bằng chứng DNA quan trọng đó, đồng thời cũng tố cáo việc cô ấy đòi hỏi công lý mà bị trả thù và cô lập bên trong cục cảnh sát. Sau đó, bồi thẩm đoàn mất chưa đầy một ngày đã tuyên bố Stephanie phạm tội giết người cấp độ 1. Cô ta bị kết án tù chung thân, phải chấp hành hình phạt ít nhất 27 năm tù mới có thể xin ân xá. Đáng tiếc là, ngoại trừ Stephanie nhận được sự trừng phạt xứng đáng, các cảnh sát phá án năm đó và cả cục cảnh sát Los Angeles đều vì lý do thời hiệu truy cứu trách nhiệm hình sự đã hết và các lý do khác trốn thoát được việc truy cứu trách nhiệm sau đó. Tuy nhiên, câu chuyện không dừng lại ở đây. Giống như chúng ta đã nói ở đầu video, Sherry là một nữ điều dưỡng tài năng xuất chúng. Sau khi cô ấy bị sát hại, gia đình vẫn không ngừng kể về câu chuyện cuộc đời ngắn ngủi nhưng rực rỡ của cô ấy. Trong gia đình, thế hệ sau lớn lên khi nghe câu chuyện của cô ấy cũng được truyền cảm hứng sâu sắc. Hai cháu gái của Sherry sau đó cũng bước vào con đường nghề nghiệp điều dưỡng. Người nhỏ tuổi nhất trong nhà, cô cháu gái tên là Jessica, trong đám cưới của mình còn mặc chiếc váy cưới mà Sherry từng mặc năm xưa, trông vô cùng rạng rỡ. Sherry, dù đã qua đời hơn 20 năm, cũng không để lại con cái của riêng mình, nhưng tinh thần và ký ức về cô ấy vẫn luôn đồng hành bên cạnh những người thân trong gia đình, sống cùng với họ, giống như cô ấy chưa từng rời đi vậy. Được rồi, vụ án hôm nay đến đây là kết thúc. Một lần nữa, rất cảm ơn các bạn đã xem và đăng ký kênh Hồ sơ vụ án có thật. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.